Xin chào quý vị khán giả, tôi là Hà Ánh Phượng, một trong 50 giáo viên xuất sắc toàn cầu năm 2020. Chào mừng quý vị khán giả đến với lớp học trực tuyến của tôi. Thay vì bảng đen áo Hà Ánh Phượng, giáo viên tiếng Anh của trường Trung học phổ thông Hương Cần, Phú Thọ lại đang gắn liền bài giảng của mình với những studio như thế này. Công nghệ kết hợp cùng những bài giảng cũng là điều đã đưa cô giáo Phượng trở thành đại diện duy nhất của Việt Nam lọt top 50 trong danh sách giáo viên toàn cầu 2020. Giải thưởng được ví như giải Nobel của ngành giáo dục do tổ chức Vaki Foundation công bố vào sáng ngày 19 tháng 3 vừa qua. Với cái thành tích đạt được của cô giáo Hà Ánh Phượng thì chúng tôi cho rằng điều này nó có ý nghĩa hết sức là quan trọng. Điều này nó cũng thể hiện được cái tinh thần nỗ lực vượt khó, đổi mới sáng tạo của giáo viên, đặc biệt là giáo viên thế hệ trẻ. Trong cái điều kiện khó khăn và đặc biệt cái dịch Covid-19 đang diễn ra thì nó cũng thể hiện cái bản lĩnh trí tuệ Việt Nam. Từng từ chối vị trí giám đốc đại diện của một công ty dược có tiếng đến từ Pakistan để trở về làm giáo viên tại nơi mình sinh ra với những lớp học xuyên biên giới kết nối 5 châu. Có lẽ hơn ai hết, cô giáo trẻ người Mường này hiểu ước mơ của những cô cậu học trò dân tộc thiểu số kia sẽ được chắp cánh và hun đúc mạnh mẽ thế nào qua những lớp học thú vị này của mình. Vâng thưa quý vị, và đây là khách mời của chúng ta ngày hôm nay, cô giáo Hà Ánh Phượng. Cảm ơn Phượng rất là nhiều đã đến với chương trình ngày hôm nay. Nói đến giáo viên trong mùa Covid-19 này là nói đến một cái studio dạy học trực tuyến. Bạn đã quen với không gian này chưa? Không có học sinh thì chắc chắn là buồn rồi. Tại lớp thì bạn biết đấy là học sinh có thể hỏi được luôn giáo viên, nhưng ở đây chúng ta phải lường trước tất cả những cái tình huống. Và hơn nữa là như bạn biết là hiện tại là có rất là nhiều các cái kênh mà học sinh có thể tiếp cận, nào là YouTube rồi thì những cái kênh khác. Chính vì thế nên là một trong những cái cái khó khăn của giáo viên đó là giáo viên phải làm sao cho cái bài giảng của mình phải chất và có thể khác biệt để học sinh có thể theo dõi. Bây giờ hãy nói về cái thành tích gần đây nhất của bạn, đấy là lọt vào top 50 giáo viên toàn cầu vừa mới được công bố thôi. Bạn có bất ngờ không khi mà được có tên trong danh sách này? Khi mà nhận được tin này thì bản thân mình cảm thấy rất là bất ngờ, hạnh phúc và xúc động. Bởi vì thực sự là mình chưa dám nghĩ đến cái điều này. Thực ra là lần đầu tiên mình biết đến giải thưởng này là thông qua một cái diễn đàn giáo viên sáng tạo đổi mới của Việt Nam. Đó chính là diễn đàn Microsoft. Và đây chính là cái nơi quy tụ những nhà giáo, những người giáo viên rất là sáng tạo và cống hiến. Trong khi mình nộp hồ sơ thì mình nhận được rất nhiều sự ủng hộ từ bạn bè quốc tế. Trong đó có những người ta có một cái vị trí rất là quan trọng trong cộng đồng giáo dục và họ đều bầu cử cho mình. Có 12.000 ứng viên và họ đã chọn ra được 50 giáo viên xuất sắc nhất toàn cầu. Và 50 giáo viên này thì không phải thuộc 50 nước mà thuộc 37 nước thôi ạ. Và trong đó thì có Việt Nam. Ý tưởng mà để đưa các em kết nối thế giới như thế này bắt nguồn từ thực trạng, từ những cái khó khăn mà trường Trung học phổ thông Hương Cần, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đang có. Đó là các em, hầu hết các em học sinh ở đây là người dân tộc thiểu số. Và mình đã từng là học sinh người dân tộc ngồi trên ghế nhà trường nên mình rất là hiểu những cái khó khăn mà các bạn đang mắc phải. Anh ngữ là sinh ngữ nên là lúc nào cũng cái việc mà tạo ra cái môi trường học tập ngoại ngữ cho các bạn ấy rất là quan trọng. Thì mình nhớ lần đầu tiên mà mình dạy các bạn đó chính là bài bóng đá về Brazil. Phản ứng đầu tiên của các bạn ấy đó là nhìn thấy trên màn hình đó là một cái thầy Tây. Và cũng có rất nhiều bạn rất là sợ, tâm lý rất là sợ sệt. Và các bạn ấy cứ đùn đẩy cho nhau là không nói đâu. Các bạn chỉ nói là hello, hello. Và mình cảm thấy là không ổn rồi. Thì hôm sau mình đã đổi bài, cố gắng là kết nối với một ở nước khác với tương đương với cái múi giờ ở Việt Nam để cho là học sinh của nước bạn xuất hiện trên màn hình. Và cái tâm lý của các bạn trẻ con mà, thế nên bao giờ là được đấy rất là thích và hồ hởi và tranh nhau nói chuyện. Mình chọn cái nội dung thích hợp, thế nên là các bạn rất là thích. Bên cạnh mô hình lớp học xuyên biên giới thì mình có tổ chức rất là nhiều hoạt động cho các em học sinh trong và ngoài giờ. Và một trong những cái dự án đấy mình muốn chia sẻ ở đây đó chính là dự án nói không với ống hút nhựa. Bạn biết là dạy học dự án, nghe đến cái từ dự án là các bạn đấy cảm thấy rất là thích, bởi vì nó là một cái gì đó nó rất là cao siêu như ở các anh chị sinh viên đấy. Và sau đó thì có những cái buổi chúng mình có đến trên 40 cái buổi mà lớp học xuyên biên giới để tuyên truyền về cái vấn đề rác thải nhựa này. Và trong đó là đã có hơn 20 nước tham gia dự án của chúng mình. Cái điều mà mình tự hào mình nhận thấy ở đây đó là học sinh mình rất là tự tin. Và bây giờ thì các bạn ấy còn sành điệu hơn cả cô giáo, đó là những cái ứng dụng mà công nghệ thông tin. Mình chỉ biết đến mức độ vừa và đủ thôi, nhưng các bạn còn làm sáng tạo hơn cả cô nữa ạ. Nên là em cảm thấy rất là vui vì điều đó. Không chỉ dạy cho những học trò của mình, cô Phượng còn dạy học miễn phí cho trẻ em tại khu ổ chuột của Ấn Độ
Nam Phi cho đến các lớp học trực tuyến tại California, nước Mỹ. Tôi là giáo viên người Ấn Độ. Tôi đã thực hiện rất nhiều dự án hỗ trợ học sinh cùng cô Phượng. Đất nước tôi khá nổi tiếng về công nghệ thông tin. Nhưng tôi rất bất ngờ khi các bạn học sinh dân tộc miền núi của cô Phượng lại có thể sử dụng công nghệ hiệu quả như vậy trong học tập. Chăm nghe không bằng một thấy. Bây giờ mời quý vị cùng với tôi sẽ cùng tham gia thử vào một cái phiên kết nối này được không ạ? Mình sẽ kết nối bắt đầu như thế nào đấy ạ? Đầu tiên thì khi mà anh muốn gửi, anh mời người thì anh sẽ vào nút này đây. Và cái hay như thế này là các em học sinh, khi mà anh nhìn em chia sẻ màn hình đấy ạ, thì khi mà em chia sẻ như thế này thì học sinh có thể thấy những cái bài giảng, thậm chí là có thể nhìn thấy cái cách mà anh viết ở phía dưới như nào, và cái chức năng và vẫn nhìn thấy mình ở góc màn hình đây. Ạ. Và cái hay nữa ở đây đó chính là ở trên lớp thì khi yêu cầu học sinh giữ trật tự thì có thể được một lúc là các em có thể là mất trật tự luôn, các em không nghe mình như vậy. Nhưng mà ở đây thì anh thấy là khi mình ấn nút ở đây mute thì cả lớp có thể là giữ trật tự và chỉ có nghe mà mình nói thôi, và các bạn sẽ không được nghe tiếng của những người khác. Ok, nào bây giờ mình thử kết nối với các bạn học sinh được không? Được ạ. Đây là học sinh của cô Phượng đúng không ạ? Vâng, đúng rồi ạ. Các con học lớp mấy rồi? Em học của lớp 11A1 ạ. Thử giới thiệu một câu rất ngắn về mình bằng tiếng Anh. Lần lượt từng bạn một nhé, bạn nào trước nào? Tuấn. I'm 17 years old. I come from Hương Cần High School. Ok. Hi, my name is Phượng. I come from Hương Cần High School. Nice to meet you. Hi, I am An. I come Hương Cần High School. Nice to meet you. Một trong những cái điều mà các em thích nhất ở lớp học trực tuyến mà cô Phượng dạy là gì? Điều mà bọn em thích nhất ở lớp học trực tuyến của cô Phượng đó chính là bọn em sẽ được giao tiếp và nói chuyện với những người nước ngoài. Và cái cách học đó hoàn toàn mới so với những cái cách học trước đây chỉ học trên sách vở. Nó làm cho bọn em cuốn hút hơn đối với việc học, tìm hiểu về những nước khác nhau trên thế giới. Ngoài ra thì bọn em có thể giới thiệu và quảng bá nền văn hóa của Việt Nam đối với các bạn trên thế giới ạ. Ôi dồi ôi, nghe cái này là cô Phượng thích lắm đây này. Em ấn tượng với nhất là văn hóa của người Ấn Độ ạ. Tại vì là họ có những bộ trang phục rất là đẹp và họ cư xử rất là tế nhị và thân thiện ạ. Ok, cảm ơn các em rất là nhiều. Học tốt nhá. Bye bye. Bye bye. Tôi luôn nghĩ rằng là có một cái thách thức chung đối với tất cả những người giáo viên ở tất cả các bộ môn khác nhau, đó là làm sao để cho tiết học của mình trở nên thu hút. Với cá nhân bạn, góc nhìn của một giáo viên dạy tiếng Anh, thì bạn nghĩ rằng là có một cái công thức chung nào không để tạo ra sự thu hút này đối với các em học sinh? Để có thể có được cái sức hút cho học sinh thì việc đầu tiên giáo viên cần làm đó là giáo viên cần phải có một nguồn năng lượng tích cực, một cái sự truyền cảm hứng. Quan điểm dạy học của mình đó là mình luôn cố gắng để làm bạn thân thiện với học sinh, để hiểu rõ hơn học sinh của mình, thì từ đó mình mới có thể phát huy và tìm hiểu ra được cái phương pháp để khơi gợi cái nội động lực học ấy của các em. Một lần nữa xin được chúc mừng cô giáo Hà Anh Phượng với những thành tích tuyệt vời vừa rồi. Vâng, và thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Sản phẩm này không phải là thuốc, không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh. Tôi bị thoái hóa khớp, đau quá bà ơi. Dọ khổ, để tôi lấy viên khớp Tâm Bình cho ông uống nhé. Bệnh đau vai gáy của tôi, nhờ uống khớp Tâm Bình, đỡ rồi đấy. Viên khớp Tâm Bình, hàng Việt Nam chất lượng cao, giúp giảm các triệu chứng của thoái hóa khớp, viêm khớp, đau nhức xương khớp, đau mỏi cơ bắp, làm chậm quá trình thoái hóa khớp, giúp hạn chế tái phát bệnh khớp.